Kính thưa quý vị, nổ lò hơi trong đêm, 4 công nhân trọng thương. Tai nạn xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng hôm nay, ngày 1 tháng 11, tại một cơ sở thuộc chi nhánh công ty điện hơi công nghiệp Tính Thành ở khu phố Đông Tác. 4 công nhân đang làm việc vào lúc đó đã bị bỏng toàn thân, hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện Quân đoàn 4. Người dân sống xung quanh công ty Tính Thành cho biết, trong lúc đang ngủ thì nghe một tiếng nổ lớn. Khi mọi người chạy ra khỏi nhà thì phát hiện lửa bốc cháy nghi ngút từ công ty Tính Thành. Vụ nổ cũng đã làm tốc mái và sập tường cả khu nhà xưởng. Nhiều mảnh gạch vỡ, sắt thép bay xa hàng trăm mét, làm thủng mái nhiều nhà dân gần đó. Hiện vẫn chưa xác định được nguyên nhân cũng như mức độ thiệt hại từ vụ cháy nổ này. Được biết, chi nhánh công ty Tính Thành chuyên chiết xuất nồi hơi cung cấp cho các công ty khác.